Hứa Khải nói, sự duyên dáng, nhẹ nhàng của Đàm Tùng Vận đã đem đến sự bình yên và ấm áp cho tôi. Có những người bước vào cuộc đời ta không bằng sự ồn ào, cũng không cần một khoảnh khắc rực rỡ để được nhớ đến. Họ đến rất nhẹ, giống như một làn gió mỏng lướt qua buổi chiều muộn, không làm xáo trộn không gian, nhưng lại khiến người ta nhận ra mình đang thở dễ dàng hơn. Đối với Hứa Khải, Đàm Tùng Vận chính là sự xuất hiện như thế. Khi anh nói rằng, sự duyên dáng, nhẹ nhàng của cô đã đem đến sự bình yên và ấm áp cho tôi, đó không phải là một lời khen mang tính hoa mỹ, nó giống một lời thừa nhận chậm rãi. Sau rất nhiều ngày tháng quan sát, cảm nhận và lắng nghe chính nhịp đập của mình, Đàm Tùng Vận không phải kiểu người bước vào căn phòng và khiến mọi ánh nhìn lập tức hướng về phía mình. Sự duyên dáng của cô không nằm ở những chuyển động lớn, mà ở những chi tiết rất nhỏ, cách cô lắng nghe khi người khác nói, cách cô mỉm cười đúng lúc, cách cô giữ im lặng khi im lặng là điều cần thiết nhất. Hứa Khải từng sống trong môi trường mà mọi thứ đều phải nhanh, phải rõ ràng, phải thể hiện. Ánh đèn sân khấu, lịch trình dày đặc, những kỳ vọng vô hình, tất cả khiến con người ta quen với việc luôn phải đứng thẳng, luôn phải đáp lại. Và rồi, Đàm Tùng Vận xuất hiện, không vội vã, không ép buộc, không yêu cầu anh phải trở thành một phiên bản nào khác. Cô ở đó, tự nhiên như chính con người mình, chính sự không gắng sức ấy lại là điều khiến người khác muốn ở gần. Có một thời gian dài, Hứa Khải từng nghĩ rằng bình yên là thứ xa xỉ, cuộc sống luôn chuyển động, cảm xúc luôn bị kéo căng, và ngay cả khi ở một mình, tâm trí vẫn không ngừng chạy. Nhưng sự nhẹ nhàng của Đàm Tùng Vận không đến từ việc làm cho thế giới chậm lại, mà từ việc cho phép anh được chậm lại. Khi ở cạnh cô, anh không cần phải nói quá nhiều, không cần phải giải thích mọi suy nghĩ, có những khoảng lặng không gây khó chịu, mà ngược lại, khiến người ta thấy được che chở. Sự nhẹ nhàng ấy không phải là yếu đuối, nó là sự vững vàng đến mức không cần chứng minh, là khi một người biết rõ mình là ai và không cần dùng âm lượng để khẳng định sự tồn tại của mình. Bình yên mà Hứa Khải nhắc đến không phải là cảm giác hưng phấn ban đầu, cũng không phải khoảnh khắc trốn chạy khỏi thực tại, đó là một trạng thái rất hiếm. Khi ở cạnh một người, bạn không còn cảm thấy cần phải phòng thủ. Anh nhận ra mình có thể thở sâu hơn khi ở bên cô. Những suy nghĩ lộn xộn dần lắng xuống, những áp lực không biến mất, nhưng không còn đè nặng. Đàm Tùng Vận không giải quyết vấn đề cho anh. Cô không cần phải làm thế, chỉ riêng việc cô tồn tại theo cách của mình đã đủ để tạo ra một không gian an toàn, nơi anh có thể là chính mình, không cần chỉnh sửa. Ấm áp không phải là điều khiến người ta choáng ngợp ngay từ đầu. Nó giống như một chiếc áo khoác mỏng, ban đầu không ai để ý, nhưng khi trời trở lạnh ta mới nhận ra, nó đã ở đây từ lúc nào. Sự ấm áp của Đàm Tùng Vận đến từ những điều rất đời thường, từ sự quan tâm không phô trương, từ cách cô nhớ những chi tiết nhỏ mà người khác dễ bỏ qua, từ cách cô không ép buộc tình cảm phải có hình dạng cụ thể. Với Hứa Khải, đó là cảm giác được nhìn thấy, nhưng không bị soi xét, được quan tâm, nhưng không bị ràng buộc, được yêu thương, nhưng không bị đòi hỏi. Có lẽ vì thế mà khi nói về cô, Hứa Khải không dùng những từ lớn lao. Anh không nói về đam mê mãnh liệt, cũng không nói về những lời hứa xa xôi. Anh nói về bình yên và ấm áp, bởi vì đó là những thứ chỉ xuất hiện khi tình cảm đã đi qua sự bồng bột, khi cảm xúc đã được lắng lại đủ lâu để trở thành một phần của cuộc sống. Đàm Tùng Vận không phải là cơn gió làm anh sao động, cô là khoảng trời khiến anh muốn dừng lại. Có lẽ nhiều năm sau, khi nhìn lại, Hứa Khải sẽ không nhớ chính xác khoảnh khắc nào khiến anh bắt đầu cảm nhận được điều này, bởi vì nó không bắt đầu từ một giây phút cụ thể. Nó được hình thành từ rất nhiều ngày bình thường, những ngày không có sự kiện lớn, những ngày không cần ghi nhớ, và chính vì thế, nó bền vững. Sự duyên dáng, nhẹ nhàng của Đàm Tùng Vận không làm thay đổi thế giới của anh, nó chỉ khiến thế giới ấy dễ sống hơn, và đôi khi, đó chính là hình thức đẹp nhất của tình yêu. Có một giai đoạn trong đời, Hứa Khải từng nghĩ rằng bình yên là đích đến. Anh lao về phía trước, hoàn thành từng mục tiêu, đạt được từng cột mốc, nhưng trong lòng vẫn luôn có cảm giác thiếu hụt rất mơ hồ. Không phải vì anh chưa đủ thành công, mà vì giữa những khoảnh khắc ồn ào ấy, anh không biết mình nên thở ở đâu cho thật nhẹ. Đàm Tùng Vận đến vào lúc anh không còn tìm kiếm điều gì cụ thể. Cô không mang theo câu trả lời, không mang theo lời hứa, không mang theo định nghĩa về tương lai, cô chỉ mang theo chính mình, và chính sự không định hướng ấy lại khiến anh lần đầu tiên nhận ra có những người không xuất hiện để dẫn ta đi đâu, mà để cho phép ta đứng yên. Sự nhẹ nhàng của Đàm Tùng Vận không đến từ việc né tránh tổn thương, mà đến từ việc đã học cách sống chung với nó. Cô không sợ im lặng, cũng không sợ những ngày tâm trạng trùng xuống. Cô hiểu rằng, cảm xúc không cần phải luôn ở trạng thái rực rỡ để có giá trị. Hứa Khải cảm nhận được điều đó rất rõ. Ở cạnh cô, anh không bị kéo vào những cuộc đối thoại vô tận, cũng không phải gồng mình để giữ nhịp cho cảm xúc của người khác. Cô để anh được mệt, để anh được im lặng, để anh được là một con người rất bình thường. Và trong thế giới của một người quen với việc phải đứng vai chính, điều ấy mang ý nghĩa lớn hơn rất nhiều lời khen. Có những mối quan hệ khiến người ta phải liên tục xác nhận, anh có ổn không, em có còn quan trọng không, chúng ta đang ở đâu. Nhưng sự ấm áp mà Đàm Tùng Vận mang lại thì khác. Nó không đến từ những câu hỏi, mà đến từ việc không cần hỏi.
Hứa Khải dần nhận ra rằng, khi ở bên cô, anh không còn suy nghĩ quá nhiều về việc mình đang làm đúng hay sai, không còn lo lắng về việc mình có bị hiểu lầm hay không, bởi vì cô không vội đánh giá, cũng không vội yêu cầu. Sự hiện diện của cô giống như một ngọn đèn nhỏ, không chiếu sáng toàn bộ con đường, nhưng đủ để người ta không sợ bóng tối. Tình cảm trưởng thành không còn được đo bằng những khoảnh khắc cao trào, nó được đo bằng sự đều đặn ở lại, đều đặn lắng nghe, đều đặn không rời đi khi mọi thứ trở nên tĩnh lặng. Hứa Khải nhận ra rằng, cảm xúc của mình dành cho Đàm Tùng Vận không tăng lên đột ngột mà lắng xuống rất sâu, nó giống như nước ngấm vào đất, không ồn ào, nhưng nuôi dưỡng mọi thứ từ bên trong. Cô không khiến tim anh đập nhanh hơn, cô khiến tim anh đập ổn định hơn, và đó là lúc anh hiểu rằng, bình yên không phải là thiếu vắng cảm xúc mà là khi cảm xúc không còn làm ta hoảng sợ. Có những người khiến ta rung động, nhưng cũng khiến ta lo lắng. Có những người khiến ta yêu, nhưng cũng khiến ta phải chuẩn bị cho khả năng mất đi. Nhưng Đàm Tùng Vận lại khiến Hứa Khải cảm nhận được một điều rất hiếm, sự an tâm khi nghĩ đến thời gian. Anh không thấy sợ khi tưởng tượng đến những ngày lặp lại, không thấy chán khi nghĩ về sự quen thuộc, không thấy nặng nề khi nghĩ về sự gắn bó, bởi vì sự nhẹ nhàng của cô không làm cuộc sống trở nên đơn điệu, nó làm cuộc sống trở nên dễ chịu. Yêu một người rực rỡ thì dễ, yêu một người khiến mình rung động thì không khó, nhưng yêu một người mang lại bình yên đòi hỏi rất nhiều can đảm. Can đảm để buông bỏ sự kịch tính, can đảm để không chạy theo cảm xúc cực đoan, can đảm để chọn một mối quan hệ không ồn ào, nhưng bền bỉ. Khi Hứa Khải nói rằng sự duyên dáng, nhẹ nhàng của Đàm Tùng Vận đã mang đến cho anh sự bình yên và ấm áp, đó không chỉ là lời nói về cô, mà là lời thừa nhận về chính sự thay đổi trong anh. Rất lâu sau này, có thể cả hai sẽ không còn nhớ chính xác ngày nào họ bắt đầu cảm nhận được điều ấy, bởi vì nó không phải là một khoảnh khắc, mà là một quá trình. Bình yên không đến trong tiếng vỗ tay, nó đến khi mọi thứ lắng xuống, và khi đã quen sống trong sự ấm áp ấy, người ta mới nhận ra mình không cần một thế giới rực rỡ hơn, chỉ cần một người không làm mình mệt hơn. Sự duyên dáng của Đàm Tùng Vận không làm Hứa Khải thay đổi con người mình, nó chỉ cho anh một lý do để giữ nguyên bản thân, và đôi khi, tình yêu không phải là khiến người khác trở nên phi thường mà là cho họ một nơi để được bình thường, rất lâu.